Dạ, con xin kính chào các cô bác, con là bác sĩ Phương đây. Thưa cô bác, trong thế giới của các loại trái cây, có lẽ không có loại quả nào lại gây ra nhiều cảm xúc trái ngược như quả dứa, hay ở miền Nam mình còn gọi là quả thơm. Chúng ta yêu nó vì hương thơm không thể nhầm lẫn, vì vị chua ngọt đậm đà giúp giải nhiệt và kích thích vị giác một cách tuyệt vời. Nhưng con cũng biết rằng, có một rào cản rất lớn khiến nhiều cô bác e ngại loại quả này. Có phải cô bác ăn dứa vào hay có cảm giác rát ở đầu lưỡi, châm chích ở trong miệng không ạ? Có phải mình vẫn nghe mọi người nói ăn dứa thì nóng, dễ bị nổi mụn, nhiệt miệng không ạ? Và nhiều cô bác có dạ dày yếu thì lại lo sợ vị chua của nó sẽ làm cho bệnh tình của mình nặng hơn. Những trải nghiệm này là hoàn toàn có thật, và chính chúng đã vô tình tạo nên một nỗi oan rất lớn cho quả dứa, khiến nhiều người trong chúng ta dù rất thích nhưng lại không dám ăn thường xuyên, thậm chí là loại bỏ nó hoàn toàn khỏi thực đơn của mình. Và câu hỏi mà chúng ta cần đặt ra là liệu những vấn đề này có phải đến từ bản chất của quả dứa không? Hay là do chúng ta đã vô tình ăn sai cách, làm lãng phí đi những giá trị y học quý giá nhất mà nó mang lại? Thưa cô bác, với tư cách là một người thầy thuốc, con xin khẳng định rằng nếu chúng ta hiểu đúng và dùng đúng, quả dứa không những không gây hại, mà nó còn là một trong những thần dược tự nhiên mạnh mẽ và hiệu quả nhất. Vì vậy, trong video ngày hôm nay, con muốn mời cô bác cùng con thực hiện một hành trình khám phá toàn diện loại quả quen thuộc này. Chúng ta sẽ cùng nhau. Thứ nhất, tìm hiểu nguyên nhân khoa học thực sự đằng sau cảm giác rát lưỡi khi ăn dứa và cách khắc phục nó chỉ bằng một mẹo nhỏ trong bếp mà ai cũng làm được. Thứ hai, chúng ta sẽ cùng nhau làm sáng tỏ xem dứa thực sự có tính nóng như lời đồn hay không, dưới cả góc nhìn của y học cổ truyền và y học hiện đại. Và thứ ba, quan trọng hơn cả, con sẽ tiết lộ một bí mật mà ít người biết, tại sao quả dứa lại được y học hiện đại xem là một trong những thần dược chống viêm tự nhiên mạnh mẽ nhất, rất tốt cho cả người bị đau nhức xương khớp, người bị viêm xoang và cả những người có hệ tiêu hóa kém. Cuối cùng, con sẽ chia sẻ những công thức món ăn bài thuốc đơn giản, giúp biến quả dứa trở nên bổ dưỡng và an toàn cho tất cả mọi người, kể cả những người có dạ dày nhạy cảm. Con tin rằng, sau video này, cô bác sẽ không còn bất kỳ một nỗi sợ nào với quả dứa nữa, mà thay vào đó là sự tự tin để tận dụng món quà tuyệt vời này của thiên nhiên. Vì vậy, cô bác hãy cùng con đi hết hành trình khám phá ngày hôm nay nhé. Vâng thưa cô bác. Để bắt đầu hành trình giải oan cho quả dứa, chúng ta hãy giải quyết ngay vấn đề khó chịu nhất, phổ biến nhất, đó là cảm giác rát lưỡi sau khi ăn. Nhiều người lầm tưởng rằng đây là do mình bị dị ứng với dứa, hoặc do dứa có tính axit quá mạnh, nhưng không phải vậy đâu ạ. Nguyên nhân thực sự nằm ở một nhóm các hợp chất tự nhiên vô cùng mạnh mẽ có trong quả dứa. Nhiệm vụ chính của các hợp chất này là để phân giải, để bẻ gãy các chất đạm. Khi chúng ta ăn dứa cùng với thịt, các hợp chất này sẽ giúp chúng ta tiêu hóa miếng thịt đó một cách dễ dàng hơn. Nhưng chúng lại không phân biệt được đâu là chất đạm trong miếng thịt và đâu là lớp protein mỏng manh trên bề mặt lưỡi và niêm mạc miệng của chúng ta. Thế là chúng bắt đầu tiêu hóa luôn cả bề mặt lưỡi, gây ra hàng ngàn vết tổn thương li ti, tạo nên cảm giác châm chích, râm ran và rát bỏng mà chúng ta vẫn thường cảm thấy. Đây là một phản ứng hoàn toàn tự nhiên, nhưng nó lại gây ra sự khó chịu và khiến nhiều người không dám ăn dứa. Vậy cách khắc phục là gì ạ? Rất may mắn, cách khắc phục lại vô cùng đơn giản, một bí quyết mà các bà, các mẹ ta ngày xưa đã áp dụng rất hiệu quả. Đó chính là ngâm dứa trong nước muối loãng. Trước khi ăn, cô bác chỉ cần gọt dứa, cắt thành những miếng vừa ăn, rồi ngâm chúng trong một bát nước có pha một chút muối ăn. Chúng ta chỉ cần pha loãng thôi ạ, không cần quá mặn, và ngâm trong khoảng 10 đến 15 phút. Tại sao cách làm đơn giản này lại hiệu quả đến vậy? Bởi vì môi trường nước muối sẽ giúp vô hiệu hóa, tức là làm cho các hợp chất gây rát lưỡi này bị yếu đi và không còn khả năng hoạt động mạnh mẽ nữa. Đồng thời, nó cũng giúp rửa trôi bớt lớp nhựa dứa có thể gây kích ứng. Sau khi ngâm, cô bác chỉ cần vớt ra và có thể thưởng thức ngay mà không còn lo bị rát lưỡi nữa. Như vậy, chỉ với một bước ngâm nước muối đơn giản, cô bác đã có thể hoàn toàn loại bỏ được cảm giác khó chịu này. Bây giờ, cô bác cùng con giải quyết nỗi oan thứ hai, liệu ăn dứa có thực sự gây nóng cho cơ thể hay không nhé ạ? Nhiều người nói với con rằng sau khi ăn dứa thì hay bị nhiệt miệng, nổi mụn và cảm thấy trong người nóng hơn. Những trải nghiệm này là có thật, nhưng việc quy kết nguyên nhân là do dứa có tính nóng thì lại là một sự hiểu lầm rất phổ biến. Nếu chúng ta nhìn vào các sách y học cổ truyền, các bậc danh y đã phân loại rất rõ. Theo Đông y, dứa có vị chua ngọt nhưng lại có tính bình, tức là tính chất của nó rất ôn hòa, không nóng cũng không lạnh. Công dụng chính của nó là giúp cơ thể sinh ra chất dịch để giải khát và hỗ trợ tiêu hóa. Như vậy, theo cha ông ta, dứa không phải là một thực phẩm gây nóng. Và y học hiện đại ngày nay cũng hoàn toàn đồng tình với quan điểm này. Thậm chí, khoa học còn chứng minh điều ngược lại. Như con sẽ phân tích kỹ hơn ở các phần sau,
hợp chất kỳ diệu nhất trong quả dứa lại có tác dụng chống viêm rất mạnh mẽ. Mà viêm chính là biểu hiện của nhiệt, của nóng trong cơ thể theo khoa học. Như vậy, về bản chất, tác dụng của dứa là giúp làm dịu đi các phản ứng nóng, chứ không phải gây ra chúng. Vậy tại sao chúng ta vẫn có cảm giác bị nóng sau khi ăn ạ? Có hai lý do chính. Lý do thứ nhất là do chúng ta nhầm lẫn cảm giác rát lưỡi do các hợp chất phân giải đạm gây ra với chứng nhiệt miệng thông thường. Như chúng ta đã tìm hiểu, cảm giác này sẽ hết hoàn toàn nếu chúng ta ngâm dứa với nước muối loãng trước khi ăn. Lý do thứ hai, và cũng phổ biến hơn, là do lượng đường tự nhiên trong quả dứa chín khá cao. Khi chúng ta ăn quá nhiều dứa cùng một lúc, cơ thể phải chuyển hóa một lượng đường lớn. Quá trình này có thể sinh ra nhiệt và gây ra một số phản ứng trong cơ thể mà chúng ta cảm nhận là nóng. Vì vậy, cô bác có thể yên tâm rằng bản thân quả dứa không hề nóng. Vấn đề nằm ở việc chúng ta ăn với số lượng vừa phải và sơ chế đúng cách mà thôi. Vâng thưa cô bác. Sau khi đã không còn lo lắng về việc rát lưỡi hay bị nóng, chúng ta sẽ cùng đến với băn khoăn cuối cùng, một nỗi lo rất lớn của các cô bác có hệ tiêu hóa nhạy cảm. Đó là vị chua của dứa có làm hại dạ dày hay không? Đây là một câu hỏi rất hay và câu trả lời thì cần phải được xem xét một cách cẩn trọng, tùy thuộc vào tình trạng sức khỏe của mỗi người. Với một người có dạ dày khỏe mạnh, câu trả lời có thể sẽ khiến nhiều người bất ngờ, ăn dứa một cách hợp lý không những không có hại mà còn có thể có lợi cho hệ tiêu hóa. Lý do là vì chính các hợp chất phân giải chất đạm mạnh mẽ mà chúng ta đã nói ở phần trước. Khi chúng ta ăn dứa sau một bữa ăn có nhiều thịt, đá, chính các hợp chất này sẽ phụ giúp dạ dày của chúng ta tiêu hóa sơ bộ lượng đạm đó. Việc này giúp làm giảm bớt gánh nặng công việc cho dạ dày, khiến chúng ta cảm thấy nhẹ bụng và tiêu hóa nhanh hơn. Tuy nhiên, có một trường hợp ngoại lệ mà chúng ta phải hết sức cẩn trọng. Đó là đối với các cô bác đang có tình trạng viêm loét dạ dày, tá tràng cấp tính. Cô bác cứ hình dung, niêm mạc dạ dày của mình lúc này đang có một vết thương hở. Việc chúng ta ăn dứa, với cả vị chua tự nhiên và các hợp chất phân giải đạm, cũng giống như việc chúng ta sát chanh và muối vào một vết thương vậy, nó có thể gây ra cảm giác xót, khó chịu và làm cho vết loét khó lành hơn. Vậy, để có thể tận hưởng được lợi ích của quả dứa một cách an toàn nhất cho tất cả mọi người, con xin chia sẻ hai quy tắc vàng. Quy tắc số 1, luôn ăn với lượng vừa phải. Bất kỳ thực phẩm nào dù tốt đến đâu ăn quá nhiều cũng không có lợi. Mỗi lần chúng ta chỉ nên ăn vài miếng dứa là đủ. Quy tắc số 2, không bao giờ ăn dứa lúc đói. Cô bác hãy luôn ăn dứa sau bữa ăn chính. Lúc này, lượng thức ăn có sẵn trong dạ dày sẽ hoạt động như một tấm đệm, giúp trung hòa bớt lượng axit và làm giảm sự tiếp xúc trực tiếp của các chất trong dứa với niêm mạc dạ dày. Thưa cô bác, như vậy là con và cô bác đã vừa cùng nhau giải oan cho quả dứa. Nó không gây rát lưỡi nếu được sơ chế đúng, không hề nóng và cũng không hại dạ dày nếu chúng ta có một hệ tiêu hóa khỏe mạnh và ăn uống điều độ. Bây giờ, khi đã không còn nỗi sợ nào nữa, con mời cô bác cùng khám phá những giá trị y học thực sự, những kho báu dinh dưỡng ẩn giấu bên trong loại quả này hả? Dạ thưa cô bác. Viên ngọc sáng nhất, được biết đến nhiều nhất và cũng là một trong những giá trị lớn nhất của quả dứa, chính là hàm lượng vitamin C vô cùng dồi dào. Khi nhắc đến vitamin C, chúng ta thường nghĩ ngay đến việc tăng cường sức đề kháng, phòng ngừa cảm cúm. Điều đó hoàn toàn đúng ạ. Vitamin C đóng vai trò như một vị tổng chỉ huy của hệ miễn dịch. Nó giúp các tế bào bạch cầu, vốn là những người lính bảo vệ cơ thể, hoạt động một cách mạnh mẽ và hiệu quả hơn để tiêu diệt vi khuẩn và virus xâm nhập. Một cơ thể được cung cấp đủ vitamin C sẽ có một hàng rào phòng thủ vững chắc hơn, ít bị ốm vặt hơn. Nhưng vai trò của vitamin C còn đi xa hơn thế rất nhiều. Thứ hai, nó là một chất chống oxy hóa cực kỳ mạnh mẽ. Mỗi ngày, trong quá trình hoạt động, cơ thể chúng ta đều tạo ra những rác thải phân tử, gọi là các gốc tự do. Những gốc tự do này nếu bị tích tụ quá nhiều sẽ đi tấn công và làm tổn thương các tế bào khỏe mạnh, thúc đẩy quá trình lão hóa và là mầm mống của nhiều căn bệnh. Và vitamin C chính là một người lính dọn dẹp cần mẫn. Nó đi khắp cơ thể, tìm và trung hòa các gốc tự do gây hại này, giữ cho các tế bào của chúng ta được trong sạch và khỏe mạnh. Và vai trò thứ ba, cũng vô cùng quan trọng với người lớn tuổi, đó là tham gia vào quá trình tổng hợp collagen. Thưa cô bác, collagen chính là chất keo, là xi măng để gắn kết các tế bào, tạo nên sự vững chắc và dẻo dai cho toàn bộ cơ thể. Và cơ thể chúng ta không thể tự tạo ra collagen nếu thiếu đi người thợ chính, đó là vitamin C. Khi có đủ vitamin C, cơ thể sẽ tạo ra được một hệ thống collagen khỏe mạnh và điều này mang lại 3 lợi ích rất rõ rệt. Làn da của chúng ta sẽ căng mịn và đàn hồi hơn, làm chậm sự xuất hiện của các nếp nhăn. Thành mạch máu của chúng ta sẽ dẻo dai và bền vững hơn, giúp điều hòa huyết áp và giảm nguy cơ bị vỡ các mạch máu nhỏ. Hệ thống sụn khớp của chúng ta cũng sẽ chắc khỏe hơn, giúp các khớp hoạt động trơn tru và giảm bớt sự hao mòn theo năm tháng.
Chỉ cần ăn vài miếng dứa mỗi ngày là cô bác đã cung cấp cho cơ thể một lượng vitamin C rất đáng kể, vừa giúp tăng đề kháng, vừa chống lão hóa, lại vừa bảo vệ cho cả làn da, mạch máu và xương khớp của mình đó cô bác ạ. Nhưng thưa cô bác, nếu vitamin C là viên ngọc sáng mà nhiều loại trái cây khác cũng có, thì quả dứa còn cất giấu một vũ khí bí mật, một hợp chất còn kỳ diệu hơn nữa với khả năng chống viêm mà ít loại quả nào có được. Nhưng thưa cô bác, nếu vitamin C là viên ngọc sáng mà nhiều loại trái cây khác cũng có, thì điều thực sự biến quả dứa từ một loại trái cây ngon thành một dược liệu đúng nghĩa lại nằm ở một nhóm các hợp chất khác, một vũ khí bí mật mà thiên nhiên đã ưu ái ban tặng riêng cho nó. Đó chính là một nhóm các hợp chất có khả năng phân giải chất đạm cực kỳ mạnh mẽ. Đây cũng chính là nguyên nhân gây ra cảm giác rát lưỡi mà chúng ta đã nói ở phần đầu. Nhưng khi đi vào cơ thể, sức mạnh này lại trở thành một công cụ chữa lành vô giá, đặc biệt là với khả năng chống viêm tự nhiên. Khi một bộ phận trong cơ thể chúng ta bị tổn thương hay viêm nhiễm, nó sẽ rơi vào trạng thái sưng, nóng, đỏ, đau. Cô bác có thể hình dung đây là một bãi chiến trường hỗn loạn. Và các hợp chất đặc biệt trong quả dứa hoạt động như một biệt đội tinh nhuệ. Chúng đi vào bãi chiến trường này và thực hiện hai nhiệm vụ. Một là giúp dọn dẹp các mảnh vỡ tế bào và các chất gây viêm đang tích tụ tại đó. Hai là giúp làm dịu các tín hiệu báo động của cơ thể, từ đó giúp giảm sưng, giảm phù nề và giảm đau một cách hiệu quả. Chính nhờ cơ chế chống viêm mạnh mẽ này mà quả dứa mang lại những lợi ích rất cụ thể cho các vấn đề sức khỏe mà người lớn tuổi chúng ta thường gặp phải. Thứ nhất, đó là đối với bệnh viêm khớp và đau nhức xương khớp. Với những cô bác bị thoái hóa khớp, viêm khớp dạng thấp, thường xuyên phải chịu đựng những cơn đau nhức, sưng tấy ở các khớp gối, khớp tay, việc ăn dứa đều đặn có thể giúp làm dịu các cơn viêm này từ bên trong, giúp giảm đau và cải thiện khả năng vận động một cách tự nhiên. Thứ hai, một công dụng ít ai ngờ tới, đó là đối với bệnh viêm xoang. Tình trạng viêm xoang mãn tính thường gây ra sự tích tụ các dịch nhầy đặc quánh trong các hốc xoang, gây nghẹt mũi, đau nhức vùng đầu và mặt. Các hợp chất trong dứa lại có khả năng giúp làm loãng các dịch nhầy này, giúp chúng dễ dàng được đào thải ra ngoài, làm cho đường thở thông thoáng và giảm cảm giác căng tức, khó chịu. Thứ ba, như đã nói, nó là người trợ thủ đắc lực cho hệ tiêu hóa. Sau những bữa ăn nhiều đạm, nhiều thịt cá, nếu cô bác cảm thấy đầy bụng, khó tiêu, thì vài miếng dứa trắng miệng sẽ là một liều thuốc tuyệt vời. Các hợp chất trong dứa sẽ phụ giúp dạ dày phân giải lượng đạm đó, giúp chúng ta cảm thấy nhẹ bụng và tiêu hóa tốt hơn. Và thứ tư, đó là hỗ trợ làm lành vết thương. Sau khi bị chấn thương hoặc sau một cuộc phẫu thuật, vùng tổn thương thường bị sưng nề, bầm tím. Khả năng làm giảm sưng viêm của các hợp chất trong dứa sẽ giúp máu huyết lưu thông đến vùng bị thương tốt hơn, mang theo các dưỡng chất và oxy để nuôi dưỡng, từ đó giúp vết thương mau lành hơn. Thậm chí, y học hiện đại ngày nay cũng đã chiết xuất chính các hợp chất này từ quả dứa để làm thuốc hỗ trợ giảm sưng viêm sau phẫu thuật đó cô bác ạ. Như vậy mới thấy, chỉ riêng với vũ khí chống viêm này thôi, quả dứa đã xứng đáng là một vị thuốc rồi phải không cô bác? Nhưng kho báu của nó vẫn chưa dừng lại ở đó đâu ạ. Bên cạnh những ngôi sao sáng giá như vitamin C và các hợp chất chống viêm, quả dứa còn chứa đựng những người hùng thầm lặng khác, đó chính là chất xơ và các khoáng chất vi lượng. Chúng đóng một vai trò rất quan trọng trong việc duy trì sức khỏe tổng thể, đặc biệt là với người lớn tuổi. Đầu tiên, chúng ta hãy nói về chất xơ. Chất xơ trong dứa hoạt động như một chiếc chổi mềm mại, giúp quét dọn và làm sạch đường ruột của chúng ta. Nó giúp tăng khối lượng của chất thải, kích thích nhu động ruột một cách tự nhiên và phòng chống hiệu quả chứng táo bón, một vấn đề rất nan giải mà nhiều cô bác gặp phải. Một hệ tiêu hóa khỏe mạnh, hoạt động trơn tru là nền tảng cho việc hấp thu dinh dưỡng và đào thải độc tố của toàn bộ cơ thể. Không chỉ vậy, chất xơ trong dứa còn đóng vai trò như một chiếc phanh thông minh. Nó giúp làm chậm lại quá trình hấp thu đường từ bữa ăn vào máu. Điều này giúp cho đường huyết của chúng ta được ổn định, không bị tăng vọt một cách đột ngột sau khi ăn, rất tốt cho các cô bác đang có vấn đề về đường huyết hoặc muốn phòng ngừa bệnh tiểu đường. Ngoài chất xơ, dứa còn là một nguồn cung cấp hai khoáng chất rất quan trọng. Thứ nhất là một khoáng chất có tên là manga. Có thể cô bác ít nghe đến tên của nó, nhưng manga lại là một thành phần không thể thiếu để cơ thể xây dựng nên một hệ xương khớp vững chắc. Đồng thời, nó cũng tham gia vào hệ thống phòng thủ chống oxy hóa của cơ thể, giúp bảo vệ chúng ta khỏi sự lão hóa từ cấp độ tế bào. Thứ hai là kali, một người bạn quen thuộc của sức khỏe tim mạch. Như con đã từng chia sẻ ở các video trước, kali giúp cân bằng lại lượng muối trong cơ thể và hỗ trợ điều hòa huyết áp một cách hiệu quả, từ đó làm giảm gánh nặng cho cả tim và thận. Như vậy, cô bác có thể thấy, quả dứa thực sự là một kho báu dinh dưỡng rất toàn diện. Nó vừa có chất để tăng đề kháng, vừa có chất để chống viêm, lại vừa có chất xơ để hỗ trợ tiêu hóa và các khoáng chất để bảo vệ xương khớp, tim mạch. Vậy, làm thế nào để chúng ta lựa chọn và chế biến để có thể khai thác được hết kho báu này?
Con mời cô bác cùng đi đến với phần cuối cùng của video ngày hôm nay, cẩm nang sử dụng dứa như một dược liệu. Dạ thưa cô bác, để tất cả những giá trị y học mà chúng ta vừa phân tích có thể phát huy tác dụng, thì bước đầu tiên và cơ bản nhất chính là phải chọn được một quả dứa thật ngon, thật chín tới. Một quả dứa chín cây tự nhiên sẽ có hương vị thơm ngọt và hàm lượng dưỡng chất cao nhất. Ngược lại, một quả dứa còn xanh hoặc chín ép sẽ không ngon và cũng không tốt bằng. Con xin chia sẻ với cô bác một vài bí quyết rất hay của những người làm vườn và những người bán dứa lâu năm. Chỉ cần dựa vào các giác quan của mình là cô bác có thể tự tin chọn được quả dứa ngon nhất. Đầu tiên, đó là quan sát bằng mắt. Cô bác hãy tìm những quả dứa có hình dáng tròn đều, phần mắt dứa to và nở đều nhau. Về màu sắc, một quả dứa ngon sẽ có màu vàng tươi óng ả, xanh kẽ với một chút màu xanh. Cô bác không nên chọn những quả còn quá xanh, vì đó là dứa non. Nhưng cũng tránh những quả đã ngả sang màu vàng sậm hay có những đốm nâu, vì đó là dấu hiệu dứa đã chín quá, có thể bị úng bên trong. Thứ hai, hãy dùng khứu giác để ngửi mùi thơm. Đây là một trong những cách chính xác nhất. Cô bác hãy cầm quả dứa lên và ngửi ở phần đáy của quả. Một quả dứa chín tới sẽ có mùi thơm ngọt ngào, đậm đà rất đặc trưng. Nếu mùi thơm quá nồng, gần như mùi rượu, thì quả đó đã chín quá mức. Còn nếu không ngửi thấy mùi gì, thì quả đó vẫn còn xanh. Thứ ba, hãy dùng tay để cảm nhận. Một quả dứa ngon sẽ cho cảm giác nặng tay, chắc tay so với kích thước của nó. Điều này cho thấy quả dứa mọng nước. Cô bác có thể thử dùng ngón tay búng nhẹ vào thân quả. Nếu nghe thấy tiếng kêu bịch bịch, âm thanh đục và đặc, đó là quả dứa ngon. Nếu tiếng kêu quá rỗng, thì có thể quả đó ít nước hoặc đã bị khô. Sau khi đã chọn được quả dứa ưng ý, chúng ta sẽ đến với bước sơ chế đúng cách. Đây chính là bước giúp giải oan và biến quả dứa thành một món ăn thân thiện với tất cả mọi người. Bước 1. Gọt vỏ và cắt mắt. Cô bác hãy đặt quả dứa thẳng đứng, dùng một con dao thật sắc gọt đi lớp vỏ cứng bên ngoài. Sau khi gọt xong, cô bác sẽ thấy các mắt dứa nằm theo những đường chéo song song. Chúng ta chỉ cần nghiêng dao, khứa hai đường theo hình chữ V dọc theo các hàng mắt này là có thể loại bỏ chúng một cách dễ dàng và tiết kiệm phần thịt dứa nhất. Bước 2, và cũng là bước quan trọng nhất, đó là ngâm dứa trong nước muối loãng. Như con đã giải thích, bước này sẽ giúp vô hiệu hóa các hợp chất gây rát lưỡi. Cô bác chỉ cần pha một ít muối vào một bát nước sạch, khuấy tan rồi cho dứa đã cắt miếng vào ngâm trong khoảng 10 đến 15 phút. Sau đó, vớt ra và rửa lại nhẹ nhàng với nước sạch là chúng ta đã có thể thưởng thức. Chỉ cần 2 bước đơn giản này thôi là cô bác đã có thể sẵn sàng khai thác toàn bộ kho báu dinh dưỡng từ quả dứa rồi đấy ạ. Và bây giờ, con mời cô bác cùng đến với những công thức món ăn bài thuốc cụ thể ạ. Công thức đầu tiên mà con muốn chia sẻ là một loại thức uống không chỉ giúp giải khát, mà còn là một bài thuốc hỗ trợ mạnh mẽ cho những ai đang có vấn đề về viêm khớp và tiêu hóa kém. Đó chính là món nước ép dứa gừng tươi. Sự kết hợp giữa hai nguyên liệu này tạo ra một sức mạnh cộng hưởng vô cùng đặc biệt. Như chúng ta đã tìm hiểu ở các phần trước, quả dứa chứa một nhóm hợp chất tự nhiên có khả năng chống viêm và làm giảm sưng phù rất mạnh mẽ. Nó hoạt động như một đội quân giúp dọn dẹp các ổ viêm, làm dịu các cơn đau nhức. Đồng thời, nó cũng giúp hệ tiêu hóa của chúng ta phân giải các chất đạm từ thức ăn một cách hiệu quả. Và khi nó được kết hợp với gừng tươi, sức mạnh đó lại được nhân lên gấp bội. Thưa cô bác, củ gừng không chỉ đơn thuần là một loại gia vị. Trong cả y học cổ truyền lẫn y học hiện đại, nó là một vị thuốc đầu bảng. Theo Đông y, gừng có tính ấm, giúp làm ấm đường tiêu hóa, kích thích tiết dịch vị, chống đầy hơi và buồn nôn. Còn theo khoa học hiện đại, trong gừng chứa những hoạt chất có khả năng chống viêm cũng mạnh mẽ không kém gì các hợp chất trong dứa. Khi chúng ta kết hợp cả hai lại, chúng ta có một tác động kép hoàn hảo lên cơ thể. Với các khớp xương, cả dứa và gừng cùng nhau hợp lực để làm giảm các triệu chứng sưng, nóng, đau ở các khớp bị viêm, giúp cô bác vận động được dễ dàng hơn. Với hệ tiêu hóa, hợp chất trong dứa thì lo phân giải thức ăn, còn các chất trong gừng thì giúp làm ấm và xoa dịu dạ dày. Cả hai cùng nhau giúp quá trình tiêu hóa diễn ra một cách nhẹ nhàng và trơn tru. Cách làm món nước ép này thì rất đơn giản ạ. Về nguyên liệu, cô bác cần khoảng 1/4 quả dứa chín đã được gọt vỏ và ngâm muối. Một mẩu gừng tươi nhỏ, chỉ bằng khoảng đầu ngón tay cái là đủ. Cô bác không nên dùng quá nhiều gừng vì nó có vị cay nồng. Thêm một chút nước lọc để máy ép dễ hoạt động hơn. Về cách làm, cô bác chỉ cần cho lần lượt dứa và gừng vào máy ép trái cây. Nếu không có máy ép, chúng ta có thể cho vào máy xay sinh tố, xay thật nhuyễn cùng một ít nước rồi lọc qua dây để bỏ bã. Vậy là chúng ta đã có ngay một ly nước ép vàng óng, thơm lừng, với vị ngọt của dứa hòa quyện cùng vị cay ấm của gừng rất đặc biệt. Về cách dùng, con có một vài lưu ý. Thời điểm tốt nhất để uống ly nước ép này là sau bữa ăn khoảng 30 phút đến 1 tiếng.
Nó sẽ giúp hỗ trợ tiêu hóa bữa ăn đó. Chúng ta không nên uống lúc đói, vì tính axit và các hợp chất mạnh trong cả dứa và gừng có thể gây khó chịu cho dạ dày. Và cũng vì tác động mạnh mẽ của nó, cô bác nào có dạ dày quá nhạy cảm hoặc đang trong giai đoạn viêm loét cấp tính thì chỉ nên uống một lượng nhỏ để thử phản ứng của cơ thể trước. Vâng, nếu như nước ép dứa gừng là một bài thuốc dạng lỏng để hỗ trợ, thì món ăn tiếp theo lại có thể dùng như một món chính trong bữa cơm. Đây là một món gỏi vô cùng quen thuộc của người Việt, nhưng được biến tấu một chút để trở nên đặc biệt thân thiện với dạ dày và tốt cho xương khớp. Đó chính là món gỏi gà dứa xé phay. Món ăn này giải quyết được hai vấn đề cùng một lúc. Thứ nhất, nó rất nhẹ nhàng với hệ tiêu hóa. Bí quyết đầu tiên nằm ở việc chúng ta chọn dứa. Với món gỏi này, con khuyên cô bác nên chọn những quả dứa hơi xanh một chút, có vị chua ngọt dịu nhẹ thay vì những quả chín vàng ngọt đậm. Dứa hơi xanh sẽ có ít tính axit hơn, kết cấu cũng giòn hơn, khi trộn gỏi sẽ rất ngon mà không gây ra cảm giác cồn cào hay xót ruột. Kết hợp với đó là thịt gà luộc xé phay, đặc biệt là phần ức gà. Đây là một trong những nguồn đạm lành mạnh và dễ tiêu hóa nhất, gần như không chứa chất béo, giúp chúng ta bổ sung đạm mà không tạo ra bất kỳ gánh nặng nào cho dạ dày. Thứ hai, nó rất tốt cho sức khỏe xương khớp. Trong khi chúng ta thưởng thức món ăn, các hợp chất chống viêm quý giá trong dứa vẫn còn nguyên vẹn và đang âm thầm làm việc. Chúng sẽ giúp làm dịu các cơn đau nhức, giảm sưng ở các khớp bị viêm hoặc thoái hóa. Đồng thời, nguồn chất đạm chất lượng cao từ thịt gà sẽ cung cấp nguyên liệu để cơ thể tự sửa chữa và duy trì sức khỏe của hệ thống sụn khớp. Cách làm món gỏi này cũng rất đơn giản và quen thuộc ạ. Bước 1. Sơ chế nguyên liệu. Thịt ức gà cô bác luộc chín với vài lát gừng cho thơm, sau đó để nguội hoàn toàn rồi xé thành những sợi nhỏ vừa ăn. Dứa hơi xanh thì cô bác gọt vỏ, bỏ mắt, rồi thái hoặc bào thành những sợi mỏng. Ngoài ra, cô bác có thể chuẩn bị thêm một ít hành tây thái mỏng ngâm nước đá cho giòn và bớt hăng, cùng các loại rau thơm như rau răm, húng quế rửa sạch, thái nhỏ. Bước 2. Pha nước trộn gỏi. Đây là linh hồn của món ăn. Cô bác hãy pha một bát nước mắm chua ngọt thật nhạt, với tỷ lệ cân bằng giữa nước mắm ngon, đường, nước cốt chanh và một chút nước lọc. Thêm tỏi và ớt băm nhỏ tùy theo khẩu vị. Chìa khóa ở đây là một bát nước trộn có vị chua ngọt thanh dịu, không quá mặn. Bước 3. Trộn và hoàn thiện. Cô bác cho tất cả các nguyên liệu đã chuẩn bị vào một tô lớn, dưới từ từ phần nước trộn gỏi vào và dùng tay bóp nhẹ nhàng cho thấm đều gia vị. Cuối cùng, rắc thêm một chút đậu phộng rang giã dập và hành phi lên trên là chúng ta đã có một đĩa gỏi hoàn chỉnh. Đây là một món ăn hoàn hảo, vừa cung cấp đủ đạm, vitamin, chất xơ, lại vừa có tác dụng hỗ trợ chống viêm cho khớp và rất nhẹ nhàng với hệ tiêu hóa, phù hợp cho một bữa ăn trưa hoặc tối hạ. Và bài thuốc cuối cùng mà con muốn chia sẻ với cô bác là một món ăn sáng, một bữa phụ vô cùng tiện lợi, không cần nấu nướng cầu kỳ, nhưng lại là một tổ hợp 3 trong 1 hoàn hảo để nuôi dưỡng một hệ đường ruột khỏe mạnh. Đó chính là món sữa chua dứa hạt chia. Sức khỏe của chúng ta, thưa cô bác, có một phần rất lớn được quyết định bởi sức khỏe của hàng tỷ vi sinh vật tốt đang sống trong đường ruột. Khi hệ vi sinh vật này cân bằng và khỏe mạnh, việc tiêu hóa sẽ thuận lợi, hệ miễn dịch sẽ được tăng cường. Món ăn này được tạo ra để trực tiếp nuôi dưỡng hệ vi sinh vật đó. Nó là sự kết hợp của 3 thành phần, mỗi thành phần có một nhiệm vụ riêng. Thành phần thứ nhất, đó là sữa chua, và con xin nhấn mạnh là sữa chua không đường ạ. Sữa chua cung cấp cho đường ruột của chúng ta hàng tỷ người bạn lợi khuẩn. Những vi sinh vật tốt này chính là những người công nhân giúp chúng ta tiêu hóa thức ăn, sản xuất ra các vitamin quan trọng và là hàng rào đầu tiên của hệ miễn dịch. Thành phần thứ hai, đó là dứa chín. Trong món ăn này, dứa đóng 2 vai trò. Một là cung cấp chất xơ để giúp đường ruột hoạt động trơn tru, chống táo bón. Hai là cung cấp các hợp chất giúp tiêu hóa chất đạm, làm giảm bớt gánh nặng cho hệ tiêu hóa của chúng ta. Và thành phần thứ ba, đó là hạt chia. Đây là một loại siêu thực phẩm đúng nghĩa. Nó vừa cung cấp chất béo omega 3 giúp chống viêm cho niêm mạc ruột, lại vừa chứa một loại chất xơ hòa tan rất đặc biệt. Và khi chúng ta kết hợp cả 3 nguyên liệu này lại, một điều kỳ diệu sẽ xảy ra. Sữa chua thì cung cấp những người bạn lợi khuẩn cho đường ruột. Còn chất xơ từ dứa và đặc biệt là từ hạt chia lại chính là thức ăn khoái khẩu cho những người bạn lợi khuẩn đó. Nó tạo ra một môi trường hoàn hảo để các vi sinh vật tốt có thể sinh sôi, phát triển khỏe mạnh, giúp cho hệ tiêu hóa của chúng ta được cân bằng và vững chắc từ gốc rễ. Cách làm món ăn này thì vô cùng đơn giản, không cần nấu nướng gì cả. Cô bác chỉ cần lấy một hộp sữa chua không đường cho ra bát. Dứa chín sau khi đã gọt và ngâm muối, cô bác cắt thành những miếng hạt lựu nhỏ rồi cho vào cùng sữa chua. Cuối cùng, rắc lên trên một thìa cà phê hạt chia. Trộn đều tất cả lên và tốt nhất là cô bác nên để trong khoảng 10 đến 15 phút để hạt chia có thời gian ngậm nước và nở ra.
Vậy là chúng ta đã có một bữa ăn phụ, một bữa sáng nhẹ nhàng, vừa ngon miệng, thanh mát, lại vừa là một liệu pháp toàn diện để chăm sóc sức khỏe đường ruột, nền tảng của một cơ thể khỏe mạnh rồi đó cô bác ạ. Dạ thưa cô bác. Như vậy là con đã cùng cô bác đi hết hành trình giải oan và khám phá lại giá trị thật sự của quả dứa ngày hôm nay. Chúng ta đã bắt đầu từ việc giải quyết những nỗi lo rất đời thường như cảm giác rát lưỡi hay quan niệm ăn dứa bị nóng. Sau đó, chúng ta đã mở ra kho báu dinh dưỡng bên trong nó, từ nguồn vitamin C dồi dào, các khoáng chất quý giá, cho đến vũ khí chống viêm kỳ diệu. Và cuối cùng, chúng ta đã học cách biến nó thành những món ăn bài thuốc vừa ngon miệng, vừa lành mạnh, lại vừa dễ làm tại nhà. Thưa cô bác, qua câu chuyện về quả dứa ngày hôm nay, con hy vọng có thể gửi gắm đến cô bác một thông điệp quan trọng hơn cả. Đó là, sức khỏe không nằm ở việc chúng ta kiêng khem một cách cực đoan hay sợ hãi một loại thực phẩm nào đó. Sức khỏe nằm ở sự hiểu biết. Khi chúng ta hiểu đúng, chúng ta sẽ biết cách sử dụng đúng. Và khi đã dùng đúng, thì một loại quả bình dân, rẻ tiền cũng có thể trở thành một vị thuốc vô cùng quý giá, giúp chúng ta bảo vệ và nuôi dưỡng cơ thể mỗi ngày. Và bây giờ, con rất muốn được lắng nghe từ các cô bác. Sau video này, cô bác có cảm thấy tự tin hơn khi ăn dứa không ạ? Và đâu là món ăn từ dứa mà gia đình mình yêu thích nhất? Xin hãy chia sẻ cảm nhận và cả những món ngon của gia đình mình ở phần bình luận bên dưới nhé. Mỗi chia sẻ của cô bác sẽ là một kinh nghiệm quý báu cho cả cộng đồng chúng ta. Nếu cô bác cảm thấy những kiến thức con chia sẻ là hữu ích và tâm huyết, xin đừng quên dành tặng con một lượt thích cho video này. Chia sẻ nó cho những người thân yêu và đăng ký kênh Sức khỏe người cao tuổi để chúng ta có thể tiếp tục đồng hành cùng nhau trên hành trình chăm sóc sức khỏe. Một lần nữa, con xin kính chúc các cô bác luôn dồi dào sức khỏe, có thật nhiều niềm vui trong mỗi bữa ăn và luôn an nhiên trong cuộc sống. Con là bác sĩ Phương. Con xin chào và hẹn gặp lại cô bác trong những video tiếp theo ạ.